Công pin máy băng dịch và xèo. Chọ mới đồ chế. Đây. Mình cũng thích chiên nên xài máy này được rồi. Nhưng máy này mình chế lại rồi nha, khá là khỏe. Máy này hàng kẽm mỏng mỏng được cái gì quá ok. Phải để nghiêng nghiêng về hàng ok hơn cái là mình để đứng kim. Hai phát này nữa. Chưa đẹp ha. Đây rồi. B2 thứ B2 tức là 8V4. Đây. Tại mình muốn đẹp nên mình sẽ làm những cái chút. Mép quá, sắc mép.
Chỉ là sao các bạn mua có sẵn kẽm thì đỡ cho đội này đi mua vỏ. Máy này thì cùi nhưng mà mình đậu lại hàng cũng được nha. Đo cái đẩy mặt cho cái định không chuẩn. Đây 37 đây pin mình cân bằng hết rồi nha các bạn. Hàng này nó gia nhiệt hơi chậm nhưng mà nó nóng ghê lắm. Mấy con hàng lớn đó.
ông ta nói là sẽ tiếp thêm một có mở hàng là mình cũng được nữa nha. Toriko đã được công nhận vô địch trong cảnh năng lượng. Hiện tại cách biệt giữa hai đội chỉ còn lại 400 điểm. Cuộc chơi ngày càng trở nên kịch tính khi mà số bài trên bàn đã không còn lại bao nhiêu. Để uống rượu whisky mùa hè, ông chủ đã đặt cho cô Marcel làm một đĩa cải thảo phô mai để giải rượu cái món này thay lấy giờ đó là củ bao. Sau đó cô dự định sẽ chủ động nhắc nhở để Toriko có thêm một chút thời gian nghỉ ngơi. Tuy nhiên thì ông chủ đã phát hiện ra điều này nên ông ta cũng cố tình chọn sai để Toriko quay trở lại cuộc chơi. Anh đã phải ăn 2 lá bài khó xưa liên tục là chuột chuột thất ngủ và ngoài bốc ngủ. Cũng may là cô Matsu biết cách chế biến để lại cái kết lại không giống như ông ta dự đoán. Toriko đã thành công ăn được anh đào lộn trong bữa ăn cuối cùng. Thì ra chưa được người cô Matsu trước đó đã phát triển vào sự cơ quan nội tạng của Toriko bộ não của cậu ta khiến ông chủ thể phát. Sau đó cô đã quyết định để lá bài trên 200 điểm của ông chủ bằng lá bài gấu béo sen vai 250 điểm của mình. Cô Matsu còn viên chức một con lên và tranh thủ giúp cho những câu nói của Toriko hoạt động hiệu quả hơn. Về phía ông chủ, ông ta từ chối ăn thịt gấu nói nhưng Coco đã thành công lật đổ. Hiện tại thành viên của Coco đã nhiều hơn ông chủ 50 điểm. Cuộc chiến ngày càng căng thẳng khi mà những lá bài còn lại trên bàn cờ là những người điểm của ông. Đến lúc ông chủ bốc bài đã mở được chối lượng 180 điểm, đây cũng là một liên lụy có được. Sau đó thì Mark cũng gọi thêm các anh em trong cùng một câu hỏi của hai bên một kích lao vào hỗn chiến. Mấy đứa lâu nhau chỉ cần Mark và Toriko đi vài đường võ thuật cơ bản là bọn chúng đã vượt hết các chúng còn non xanh và điểm liệt. Nhưng mà các trường của Coco đã chỉ sau nhất tiếng thì Midoza vẫn không thay đổi. Ông tuyên bố đây là cuộc nói chuyện cuối cùng giữa hai người khi ông vẫn còn xem Midoza là em trai. Nhưng một khi bác xuất lý, nếu như Midoza làm hại đến người vô tội thì ông nhất định sẽ không nương tay. Bố già rất nhiều vì mình không thể thuyết phục em trai trở lại con đường đúng đắn. Ông chỉ mong tương lai các học trò sẽ không phải rơi vào cảnh thương liệt tương tàn giống con hơn rất nhiều so với những học viên học tự nhiên. Đường 2 mà nó còn sở hữu vẻ bài vô cùng đẹp đẽ như sang mang đậm phong cách quý sở tộc nên nó còn được gọi là công nương của mọi loại cá trên thế giới. Lúc này Coco đã ở sự anh đã phát hiện phía trước có một cái hố băng dù cách hải tư 100 km nhưng dù xa như vậy nó vẫn chỉ thiếu không được. Nghe nói sau khi bom sầu riêng rơi xuống đất, nó sẽ giải phóng mùi hương ngừng ngạt ít. Hai người lại không biết thông tin gì về nó nhưng Toriko đã đi tìm một người bạn nữa. Được đến khi hai người đã bị ám tên đánh nhóm cũng may là Toriko phản ứng nhanh, anh đã đánh gãy cú tên. Khi hai người bán tên không có ác ý, anh ta tưởng hai người là những kẻ xâm phạm nên mới bán tên cảnh cáo. Tại đây Toriko đã gặp lại Takimaru, người đã cùng anh đồng hành trong chuyến săn tìm suốt cuối cùng. Nhà chức Takimaru đã lấy được thức từ phục hồi xác định một số người biết Amazu cũng chính là người bạn cũ mà Toriko đã tìm. Hai thằng bạn một đứa ăn được thứ còn một đứa lại thích ăn rau thịt cho nên cứ gặp lại những cái người có người. Thực ra không phải nơi đây mà Toriko đang tìm kiếm cái nước cỏ ngọt chưa ai rồi rồi phát hiện bị người đó ăn như trong biển nhưng ngon hơn rất nhiều. để trống đi. Cô vụ thì không mới đổ được. Đang làm chút nữa đi. Không mà muốn nói chuyện được mấy cô thì hai đứa lại chỉ chóe với nhau đúng là không đứa nào chịu cô đứa nào nghĩ nó chán. Sau khi Takimaru đã dẫn nhóm Toriko tới một ngôi làng nơi đây không gian yên ắng phong cảnh hữu tình. Mấy chú thỏ lá cây ăn trộm cơm nắm được như là vị con già cờ biết sự lựa chọn đến Hà Nội. Thì ra ông già đó chính là trưởng bạc của nơi này, biết được cách đứng từ xa tới căn trưởng bạc đã giúp đãi nhóm Toriko một bữa ngon miệng. Bởi vì ngôi làng không có khí ga nên người dân ở đây phải sử dụng khí ga của động vật để sinh hoạt. Sau đó trưởng bạc đã dẫn mọi người đến chỗ con rùa phát hiện nó là một trong các kỹ năng trong nhà. Nguyên liệu nori mà mọi người muốn nhìn chính là lớp vỏ trên vai rùa, được loại sang được thảo hạt vô cùng tinh khiết. Để có được nori thì Toriko phải nhận lời giúp trưởng bạc và liệu cho con rùa bằng cách vào tay. Nhưng để có được sự họ đã đem về của mình đến được một Toriko xác định luôn một việc. Sau một buổi tối tiếp tục quay tay tháng nay sẽ đến thì Toriko đã thành công thu được một tấn nori để mang về nhà cho ông thầy gói làm sushi công việc. Còn bom sầu riêng thì phải buộc nó trong một cái túi vì quả này tối không ngủ được. Sau khi một cái thất võ đài đã được dựng lên để thầy gói chuẩn bị nghi thức và biểu diễn quá trình nấu ăn bằng cách vật nhau với các nguyên liệu. Đây chính là cách để Mochi biểu lộ lòng biết ơn và tình yêu đối với nguyên liệu. Chính bản thân thì chứng tỏ ông thấy phải quý trọng thức ăn. Và sau 3 ngày ra đi vật lộn trên võ đài thì thầy gói đã làm xong một cây sushi trong tỉnh siêu cao khổng lồ. Nó sẽ chỉ gửi cho Toriko và cô Matsu đến khu rừng mất tích. Độ dài của cây sushi này phải cao tới cả ngàn mét, đỉnh của nó đã chạm tới 9 tầng mây. Lúc này sushi phong thủy bắt đầu rung lắc dữ dội như sắp đổ, còn nhưng ngay sau đó cây sushi siêu to khổng lồ đã ngã xuống mặt đất tạo thành rung chấn kinh khủng.
đặc biệt. Và ở nơi cuối cùng mà nó ngã xuống chính là con đường đi tới khu rừng mất tích. Chỉ cần Toriko ăn hết bộ sushi này là anh sẽ tới được nơi đó. Nguyên liệu làm nên sushi đều là loại mặt nạ có tiền cũng không mua được nhưng Toriko vẫn chế tác đủ tiền. Do số cơ sushi ăn rất ngon nhưng đồ vật xung quanh không dám lại. Ok. Cứ như vậy Toriko biết ở bên cạnh vì con già đã từng đến 7-8 bát cơm với lý do vì đúng. Của ông già này là ai và vì sao ông ta lại giúp đỡ nhóm Toriko, mời mọi người đón xem ở tập tiếp theo. Phần 7 đến đây là hết rồi. Rồi, như vậy là cả nhà. Trong video trước chúng ta đã làm được theo như rồi em đi thông thường. Lần này ta sẽ chơi lại từ theo từ đầu và phát lại bắt và chia sẻ xem đi. Nếu là ta sẽ không chơi thì có mới bắt Ủa, nhìn khá đẹp, khá chắc chắn. Cảm ơn ủng hộ của các bạn rất nhiều. Bây giờ mới có cái máy để ta Còn khi nói phải dễ hơn. Người chồng này cái chỉ phát vào cái bớt lọc cho đỡ tốn thời gian. Tiếp theo ta gặp công an ra bộ đủ thì làm kiểm hết được. Không đưa trước mình đã nói nhưng mà này sẽ nói chuyện lại với nó là nó vui lên. Công an ở là nó rất vui thì công an phải làm rồi đi. Xem ra khi đối xử với mọi người tốt thì họ sẽ nói là nếu là họ phải luật sư rồi họ cứ phải đi các bạn lắm luôn đó. Luôn đó thì rất đơn giản. Họ đi lên rất là một đi và còn khoảng ra được. Cái bánh này hồi chưa máu thì nó rất là rất nhiều. Cái lá của chúng ta đây họ bao nhiêu cắt tác ở bên này. Bao nhiêu cố gắng những cái chúng ta cũng không biết. Thế là bao nhiêu chúng ta phải như để có nói về bao nhiêu trong đó. rồi. Đi học thôi. Rồi, chào các bạn nha.